Aviapro dẫn nguồn tin từ quân khu phía Bắc của Nga ngày 8 tháng 9 cho hay, các đơn vị của Nga đang thực hiện các cuộc phản công ở Kursk, chặn đà tiến của lực lượng Ukraine. Giao tranh giữa quân Nga và Ukraine đang diễn ra ác liệt tại khu vực Treneki ở Kursk. Phía Nga đã đẩy lùi lực lượng Ukraine khoảng 400 mét. Một điểm nóng giao tranh khác là quận Suhanki. Theo nhà phân tích quân sự Yuri Boyaka, tình hình ở Kursk cho thấy Nga đang dần nắm thế chủ động. Các đơn vị của Nga đang tích cực dồn ép hai bên sườn khu vực tấn công, khiến lực lượng Ukraine có nguy cơ bị bao vây. Điều đó đặc biệt quan trọng vì các đơn vị tinh nhuệ của Ukraine đã rút khỏi khu vực này của mặt trận và thay thế bằng đơn vị ít được huấn luyện hơn để giữ vị trí. Ở phần trung tâm của mặt trận, từ các khu định cư Malaysia đến Martinovka, các cuộc tấn công của Ukraine đã suy yếu rõ rệt. Ông Boyaka dự đoán Ukraine khó duy trì quyền kiểm soát các vị trí ở Kursk trong thời gian dài. Theo ông, còn quá sớm để đưa ra kết luận Nga thắng thế, nhưng rõ ràng phía Ukraine đang phải đối mặt với thiếu nguồn lực trầm trọng cho chiến dịch đột kích Kursk. Ukraine mở chiến dịch đột kích tỉnh biên giới Kursk của Nga từ ngày 6 tháng 8. Hiện chưa rõ Kiev huy động bao nhiêu binh sĩ và trang thiết bị quân sự cho chiến dịch này. Tuy vậy, giới phân tích chỉ ra, huy động lực lượng cho một chiến dịch đột kích xuyên biên giới và duy trì quyền kiểm soát gần 300 km vuông lãnh thổ ở Kursk dường như không phải là một chiến lược khôn ngoan của Kiev ở thời điểm thiếu hụt nhân lực hiện nay. Bộ Quốc phòng Nga ngày 8 ở Kursk, quân đội Nga còn nhắm vào những vị trí tập kết của lực lượng Ukraine cũng như lính đánh thuê nước ngoài ở vùng Sumy, một tỉnh của Ukraine nằm sát biên giới Nga. Trong khi đó, tại chiến trường Ukraine, Nga tiếp tục đạt được bước tiến ở Donetsk, vùng Donbass. Bộ Quốc phòng Nga hôm nay thông báo đã kiểm soát thêm thành phố Novorossiysk, gần thành phố chiến lược Boro. Boro nằm trên một con đường quan trọng được quân đội Ukraine sử dụng để tiếp tế cho các tiền đồn khác như thành phố Chasiya và Tiantinika ở vùng Donetsk. Việc kiểm soát thành phố được coi là cửa ngõ vào Donetsk sẽ cho phép Nga phá vỡ các tuyến tiếp tế của Ukraine dọc theo mặt trận phía đông và tăng cường chiến dịch kiểm soát thành phố Chasiya. Thành phố này có vị trí địa lý cao hơn và cung cấp khả năng kiểm soát một khu vực rộng lớn hơn. Nga chưa vội giành lại Kursk, Ukraine sắp như con rùa ở trong bình. Nga chưa cần huy động chủ lực cho Kursk trong khi quân đội Ukraine đang lâm vào thế bế tắc. Các bệ phóng tên lửa Iskander cắt đứt đường rút lui của hàng chục nghìn binh sĩ Kiev khỏi mặt trận. Lực lượng Kiev ở Kursk sang trong thế bế tắc đã gần một tháng trôi qua kể từ khi lực lượng Kiev mạo hiểm đột phá vào khu vực Kursk của Nga. Tuy nhiên Tổng thống Vladimir Putin cùng bộ tham mưu của ông kiên quyết không huy động chủ lực, nhưng vẫn có cách khiến cho quân đội Ukraine, AFU ở vùng này rơi vào thế bế tắc. 2 tuần sau khi đối phương xâm nhập vùng Kursk, ông Putin không tới bộ chỉ huy quân khu trung tâm Nga hay bộ chỉ huy quân khu phía Nam mà ông tới Grozny, thủ phủ của Cộng hòa Chechnya thuộc Nga. Trong cuộc gặp với người đứng đầu Điện Kremlin, lãnh đạo Chechnya Kadyrov tuyên bố mình vẫn còn hàng chục nghìn lính dự bị được huấn luyện bài bản, có trang bị tốt. Tổng thống Putin đã gặp đông đảo tướng lĩnh, chỉ huy Chechnya tại trung tâm huấn luyện và nói với họ rằng Moscow sẽ không rút lực lượng ở chiến trường miền đông Ukraine để tiếp viện cho Kursk. Lực lượng tiếp viện có thể được điều động từ Chechnya, nơi cũng có hàng chục nghìn lính dự bị. Cơ quan tình báo quốc phòng Mỹ cũng đưa ra thông tin rằng viện trợ quân sự của Mỹ khó có thể giúp Kiev bù đắp lợi thế về hỏa lực pháo binh khổng lồ của đối phương. Từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 14 tháng 8, Nga tiêu thụ 400.000 đạn pháo trên mặt trận Donbass, tức trung bình 44.500 phát mỗi ngày. Ông Doug Lipsbush, trợ lý Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ về mua sắm, hậu cần công nghệ tuyên bố rằng nước này có thể tăng sản lượng đạn pháo lên 70.000 viên đạn mỗi tháng vào cuối năm 2024. Tuy nhiên, Mỹ chỉ có thể cung cấp 1/3 số đạn pháo đó cho Ukraine, còn lại phải bù đắp cho sự thiếu hụt trong kho của Mỹ và viện trợ cho các đồng minh thân cận nhất là Israel. Nói cách khác, đến cuối năm nay, Washington sẽ hỗ trợ Kiev tối đa hơn 20.000 viên đạn pháo mỗi tháng. Tuy nhiên, đối phương đã bắn 44.500 quả đạn pháo mỗi ngày, chứng tỏ Nga có lợi thế rất lớn về pháo binh. Sự khác biệt về số lượng đạn pháo này có thể chênh lệch tới 60 lần. Ngay cả khi tính thêm đạn pháo do các nước phương Tây khác hỗ trợ Kiev thì Nga vẫn hoàn toàn áp đảo. Binh sĩ Ukraine dù có chiến đấu với lòng dũng cảm vô song đi chăng nữa nhưng không có hỏa lực yểm trợ, họ sẽ tiếp tục phải rút lui đều đặn. Đây là một thực tế không thể thay đổi. Khi đó, Moscow sẽ biết một điều rằng AFU ở khu vực Donbass không thể cầm cự được lâu nữa. Giờ đây, Nga tỏ ra kiên trì, kiên quyết không rút lực lượng chiến đấu ở Donbass và tiếp tục gây áp lực lên đối phương trên mặt trận chính. Cơ quan tình báo quốc phòng Mỹ tuyên bố mặc dù Kiev vẫn có khả năng tiếp tục phòng thủ, nhưng họ sẽ không có khả năng tiến hành một cuộc phản công quy mô lớn trong ít nhất 6 tháng tiếp theo. Nói cách khác, trên chiến trường Kursk, AFU nhiều nhất chỉ có thể kiểm soát một khu vực, không thể tiến sâu, đe dọa thủ phủ Kursk do họ không có nhiều quân số cũng như đạn pháo, trong khi thiếu ưu thế trên không. Việc lực lượng Kiev phải rút số đạn pháo còn sót lại khỏi Donbass chỉ có thể đẩy nhanh sự sụp đổ của mặt trận quan trọng này mà thôi.
Bây giờ Tổng thống Putin đang điều động binh lực từ Chechnya tới tăng cường cho mặt trận Kursk. Do vậy, AFU không còn khả năng tiến xa hơn để chiếm giữ nhà máy điện hạt nhân và trung tâm hành chính tỉnh Kursk. Các quan chức hàng đầu của Nga tự tin cho rằng đối phương tiếp tục sa lầy ở Kursk, biến nơi này thành hố đen hút lực lượng Kiev vào đây. Ông Lưu Jun, Phó Chủ tịch Hiệp hội Quan hệ Quốc tế Trung Quốc và Giám đốc điều hành Trung tâm Nghiên cứu Nga của Đại học Sư phạm Hoa Đông, nhận định quân đội Ukraine không dám tiến xa, nếu không sẽ dễ dàng trở thành con rùa chống bình. Tại Kursk, AFU không thể tiến thêm, một số phương tiện truyền thông cho rằng họ chiến đấu quá chậm, bỏ lỡ cơ hội do Chúa ban tặng giữa lúc Nga đang bất ngờ lúng túng để chiếm thủ phủ tỉnh Kursk. Quân đội Ukraine thua kém ưu thế trên bầu trời, không dám rời khỏi khu vực yểm trợ tên lửa phòng không. Hơn 1 vạn binh sĩ Kiev không đủ khả năng đánh chiếm một khu vực rộng lớn với dân số hàng trăm nghìn người, họ không có đạn pháo để chiến đấu trong một trận có tính quyết chiến chiến lược. Thực tế cho thấy hàng chục nghìn lính của nhóm phía Bắc Nga đã chiến đấu trong nhiều tháng nhưng vẫn chưa chiếm được thành phố nhỏ Vachan ở phía Bắc Kharkov với dân số 18.000 người. Vậy chỉ có 10.000 tay súng, liệu Kiev có thể chiếm được thành phố thủ phủ lớn với dân số 100.000 người của Nga khi đối phương có đủ các lợi thế? 24 bệ phóng Iskander cắt đường rút lui của Ukraine. Lực lượng mặt đất Nga hiện không đủ sức để xuyên thủng phòng tuyến 40 đến 50 km ở khu vực Kursk Ukraine. Nhưng họ sử dụng vũ khí dẫn đường tầm xa tấn công và chặn đường rút lui của hơn 1 vạn binh sĩ Ukraine. Quân đội Nga đã triển khai 2 lữ đoàn tên lửa đạn đạo Iskander-M số 26 và 488 ở phía Tây Bắc và Đông Bắc Kursk. Mỗi lữ đoàn tên lửa gồm 3 tiểu đoàn, mỗi tiểu đoàn được trang bị 4 xe phóng tên lửa. Mỗi bệ phóng có thể phóng 2 đạn tên lửa đạn đạo chiến thuật 9M723 hoặc 2 tên lửa hành trình tấn công mặt đất 9M728. Với các loại UAV trinh sát 24/24 và vệ tinh, gửi hình ảnh chiến trường về sở chỉ huy theo thời gian thực, Nga có thể mắt nhắm mắt mở cho một số ít quân hay một số ít xe tải tiếp tế hoặc xe bọc thép hạng nhẹ của đối phương đi qua. Tuy nhiên, một khi phát hiện các mục tiêu có giá trị cao của Kiev như hệ thống tên lửa phòng không, kho hậu cần radar cỡ lớn và khu vực tập trung đông hay bãi xe tăng, xe bọc thép, họ sẽ phóng tên lửa đạn đạo Iskander-M từ 2 hướng để tấn công theo thời gian thực với độ chính xác gần như tuyệt đối và sức xuyên phá cao. Bệ phóng tên lửa có thể di chuyển qua những địa hình phức tạp vào chiếm lĩnh trận địa và chỉ mất 4 phút để hoàn thành việc phóng đạn và có thể thực hiện các cuộc tấn công liên tục vào những mục tiêu quan trọng. Iskander-M có thể dễ dàng thoát khỏi sự theo dõi và đánh chặn của đối phương, kể cả những tổ hợp chống tên lửa Patriot PAC-3 tối tân do Mỹ sản xuất và lao về phía mục tiêu với tốc độ cao. Chiến dịch Kursk do Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Ukraine, tướng Alexander Siki trực tiếp chỉ huy. Theo các nhà phân tích, có thể đây chỉ là khúc dạo đầu cho chiến trường phía Bắc của cuộc xung đột Nga-Ukraine. Nếu tướng Siki muốn giành chiến thắng, ông chỉ có thể sử dụng những chiến thuật bất ngờ hơn khi Ukraine đang ở thế yếu. Có vẻ như viên tư lệnh này đã để mắt đến khu vực phía nam nước Nga ít nhất từ hơn 1 năm qua, trước khi ra quyết định quan trọng này. Pozor và Torzhet là những nơi giao tranh ác liệt nhất. Nga đang tiến xa hơn về phía nam, hình thành một vòng vây lớn ôm trọn một cụm binh lực đông đảo của quân đội Ukraine. Nga bóp nghẹt Torzhet dung chuyển kênh Military Samazhi đưa tin, sáng sớm mùng 3 tháng 9, 2 quả tên lửa Iskander của Nga đã bắn trúng tòa nhà của một trường đại học quân sự Ukraine chuyên đào tạo sĩ quan thông tin liên lạc khiến ít nhất 50 người thiệt mạng, hàng trăm người bị thương. Theo hướng, Nga tiếp tục tấn công về phía tây theo hướng sông Oki. Trong khi đó, tại Chasiv, các cảnh quay định vị địa lý cho thấy quân đội Nga tiếp tục tiến vào trung tâm thành phố. Tại Torzhet, các video định vị địa lý cho thấy lực lượng Moscow dường như đã chiếm lĩnh được ngôi làng Zuba, mở toang cánh cửa sông thẳng vào trung tâm. Trong chính thành phố, quân đội Nga cũng được cho là đã giành được ngôi trường số 1, nhưng chưa có xác nhận trực quan nào ở đây. Pozor và Uleza là những nơi giao tranh ác liệt nhất. Ở Pozor, Nga đang tiến xa hơn về phía nam, hình thành một vòng vây lớn ôm trọn một cụm binh lực đông đảo của quân đội Ukraine, AFU, trong khi theo hướng Uleza, lực lượng Moscow có thể đột phá ở một số nơi và các cuộc tấn công vào những ngôi làng đầu tiên đã diễn ra. Nga có bước tiến lớn ở Pozor. Kênh The Azovka cho biết, diễn biến đáng chú ý nhất trong ngày 3 tháng 9 là việc lực lượng Moscow đang tấn công Ukraine từ cả hai phía và siết chặt túi phía sau Neve theo hướng Zakhovky. Quân đội Nga tiếp tục tiến vào khu vực phía nam theo hướng Pozor, nơi trở thành tâm điểm giao tranh từ nhiều tuần qua. Vì vậy sẽ đúng hơn nếu tách nó thành một hướng riêng, Zae. Lực lượng Moscow đang phát triển trên nhiều mũi tấn công cùng lúc. Lính xung kích Nga tiếp tục dọn sạch Selizorvo và chiếm tòa nhà bệnh viện thành phố. Tuy nhiên, trong ngày qua, kết quả lớn nhất mà quân đội Nga đã đạt được là ở Uren. Tại đây, sau khi chiếm được Lesoka, nằm ở phía đông thành phố, họ bắt đầu tấn công khu định cư này đồng thời từ hai phía bắc và đông. Cùng lúc đó, từ Galitsinoka đã được kiểm soát trước đó, các chiến binh Nga đã áp sát vùng ngoại ô Helani 1 và tại khu vực Neve đã được giải tỏa hoàn toàn. Lực lượng Moscow bắt đầu siết chặt điểm nổi bật, nơi lực lượng Kiev đóng quân trước đó. Ukraine dồn quân tiếp viện, tiếp tục đột phá vào Kursk theo kênh V3. Quân đội Nga đã tiến hành một loạt cuộc tấn công có chủ đích vào các mục tiêu Ukraine.
Cuộc tấn công tên lửa hiệu quả nhất gần như kể từ khi thành lập quân khu phía Bắc được ghi nhận ở Poltava, nơi trung tâm huấn luyện của lực lượng Kiev bị tấn công. Giao tranh vẫn tiếp tục diễn ra ác liệt tại khu vực Kursk khi AFU đẩy mạnh tấn công ở các quận Zheneki và Suwalki, chuyển quân tiếp viện đến khu vực đang chiếm giữ. Trên trục và Toki, đường giao nhau trong khu vực, Ulom một lần nữa bị tấn công, đồng thời có các trận chiến đang diễn ra gần Sinka và Pechani. Theo hướng Alexander Kalinovsky, quân đội Nga đã đạt được tiến bộ đáng kể khi có tin họ đã đánh sập Zuba và đang chiến đấu ở ngoại ô Zehin. Tại Donetsk có các trận chiến giành Selizovo, Uren và ở khu vực Helani 1. Trong ngày, thông tin xuất hiện về việc lực lượng Moscow đã kiểm soát Neve, nhưng cho đến nay vẫn chưa có xác nhận nào và đoạn phim được công bố để xác nhận đã được quay ở nơi khác. Ở hướng Juno-Donetsk đang diễn ra các trận chiến ở vùng lân cận Vo và Uleza, quân đội Nga đang đạt được những thành công, cũng như ở phía tây Paloka. Đồng thời, các báo cáo về việc bắt đầu cuộc tấn công vào Uleza không tương ứng với thực tế. Nhiều cuộc tấn công bằng pháo binh và không kích vẫn tiếp tục diễn ra trong thành phố. Nga tập kích tên lửa vào trung tâm huấn luyện 179 của Ukraine vào sáng mùng 3 tháng 9. Lực lượng Moscow đã tiến hành một cuộc tấn công tên lửa vào trung tâm huấn luyện nâng cao 179 của lực lượng thông tin liên lạc Ukraine tại Poltava. Theo dữ liệu chính thức, Ukraine báo cáo có 51 người thiệt mạng và 271 người bị thương, đồng thời nhấn mạnh vào các tuyên bố về dân thường và một số bệnh viện lân cận. Tuy nhiên, xét theo bản đồ, không có bệnh viện nào gần đó và các tòa nhà nhiều tầng gần nhất bị ảnh hưởng là ký túc xá, cũng là doanh trại của trường, nơi đã trở thành điểm triển khai của một trong những lữ đoàn phòng thủ lãnh thổ Ukraine từ năm 2014. Có thông tin cho rằng một số huấn luyện viên Thụy Điển nằm trong danh sách nạn nhân, tuy nhiên thông tin này chưa được kiểm chứng. Bộ Tổng tham mưu Ukraine, Nga bắt đầu tích cực tấn công theo hướng khác, Urenka Pravda đưa tin. Báo cáo tối mùng 3 tháng 9 của Bộ Tổng tham mưu Ukraine cho biết, tình hình ở hướng Pozor và Zakho vẫn căng thẳng, đối phương đang tập trung nỗ lực tấn công chính vào đó. Ngoài ra, họ cũng đang tích cực tấn công theo hướng Liman. Báo cáo có đoạn, hiện tại đã xảy ra 193 cuộc đụng độ. Hôm nay, Nga đã tiến hành 2 cuộc tấn công tên lửa, 62 cuộc không kích và thả 81 quả bom KAB. Ngoài ra, họ còn sử dụng 555 UAV và thực hiện hơn 3.000 cuộc tấn công bằng các loại hỏa lực khác. Bộ Tổng tham mưu Ukraine khẳng định lực lượng phòng vệ cơ bản ngăn chặn hầu hết các đợt xung phong của Nga ở Kharkov, Liman, Seve, Samator, Torzhet, Zemoki, Ozekho, Dnieper. Lực lượng phòng vệ Ukraine tiếp tục tiến hành các hoạt động theo hướng Kursk. Đối phương tiếp tục tập trung lực lượng chính vào hướng Pozor. Tại đây, trong 24 giờ qua, họ đã tấn công các vị trí của chúng tôi 60 lần. Phần lớn các cuộc đụng độ xảy ra ở khu vực Novozorka và Mikhailovka. Theo ước tính sơ bộ, hôm nay lực lượng Moscow ở hướng Pozor mất 155 quân nhân thiệt mạng và 220 người bị thương cùng nhiều phương tiện và vũ khí bị phá hủy hoặc hư hại. Báo cáo cho hay, quân đội Nga cũng hoạt động khá tích cực theo hướng Zakhoki. 46 cuộc tấn công đã được ghi nhận. Giao tranh chủ yếu tiếp tục ở các khu vực Tantinovka, Uren và Georgevka. Một số phương tiện chiến đấu của Moscow đã bị loại khỏi vòng chiến. Bộ Tổng tham mưu đề cập trong báo cáo, MiG-31.000 và Tu-95 Nga xuất kích, nổ lớn rung chuyển Kiev và Sumy. Kênh Supine đưa tin, rạng sáng nay mùng 4 tháng 9, các vụ nổ vang dội ở Kiev và Sumy đã được ghi nhận. Một cảnh báo không kích đã được ban bố ở Kiev và khu vực do một cuộc tấn công của UAV Nga. Cơ quan quân quản Kiev thông báo có mối đe dọa tấn công bằng UAV ở thủ đô. Phòng không đang hoạt động trên các hướng tiếp cận Kiev. Lúc 3 giờ 13 phút, theo thông tin từ phóng viên Supine, một vụ nổ cũng xảy ra ở Sumy. Tiếp đó, không quân Ukraine phát cảnh báo đỏ cho biết, 5 máy bay Tu-95 mili rời cất cánh từ sân bay Orle ở Nga. Lúc 4 giờ 42 phút sáng, nhóm tên lửa đầu tiên tiến vào không phận nước này qua khu vực Chernihiv. 2 nhóm tên lửa đã tấn công khu vực Vo. Khoảng 6 giờ, tức 10 giờ theo giờ Việt Nam, 2 máy bay MiG-31.000 mang tên lửa siêu vượt âm Kin dài cất cánh từ sân bay Savaka ở Nga. Cảnh báo đỏ có đoạn, trong trường hợp có mối đe dọa tên lửa và phóng tên lửa hành trình, chúng tôi cũng sẽ thông báo cho bạn. Đừng bỏ qua còi báo động không kích. Trong khoảng thời gian từ 4 giờ 42 phút đến 5 giờ 59 phút, không quân Ukraine liên tục cập nhật đường bay của tên lửa Nga ở Chernihiv, Kiev, Hitomi, Zine, Meki, Ternopil, Ivano-Frankivsk và Chernivtsi, Vo, Zizov. Kết quả và hậu quả của cuộc tấn công quy mô lớn bằng tên lửa và UAV của Nga đang được thống kê và cập nhật. Ông Zelensky, số người bị thương ở Poltava đã tăng lên 271, Urenka Pravda đưa tin. Trong bài phát biểu tối mùng 3 tháng 9, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết số người bị thương trong cuộc tấn công của Nga vào cơ sở giáo dục quân sự ở Poltava đã tăng lên 271 người, trong đó 51 người thiệt mạng. Ông nói, công việc cứu hộ vẫn đang được tiến hành, họ đang dọn dẹp đống đổ nát, tất cả các dịch vụ đều được tham gia. Tính đến thời điểm này, số người bị thương là 271, mọi người đều đang nhận được sự hỗ trợ cần thiết.
Tôi biết ơn tất cả những người cứu hộ, các bác sĩ, y tá, tất cả cư dân Poltava đã tham gia hỗ trợ, hiến máu, ủng hộ. Được biết, có người dưới đống đổ nát của tòa nhà bị phá hủy. Mọi thứ đang được thực hiện để cứu càng nhiều mạng sống càng tốt. Theo thông tin chúng tôi có hiện nay, cuộc không kích của Nga đã khiến 51 người thiệt mạng, nhà lãnh đạo Ukraine nói. Trước đó vào sáng mùng 3 tháng 9, Nga đã tấn công một trong những cơ sở giáo dục ở thành phố Poltava. Lục quân Ukraine đang tiến hành điều tra về vụ tấn công vào một trong những trường quân sự ở Poltava, nơi bị trúng tên lửa của Nga. Tại vùng Poltava, thời gian để tang 3 ngày dành cho những người thiệt mạng trong cuộc tấn công nói trên đã được tuyên bố vào ngày 4 tháng 9. Ukraine sẽ giữ khu vực Kursk trong thời gian không giới hạn. Tổng thống Zelensky trong cuộc phỏng vấn với NBC News cho biết, lực lượng Kiev sẽ nắm giữ các vùng chiến lược ở khu vực Kursk của Liên bang Nga cho đến khi lãnh đạo Điện Kremlin Vladimir Putin ngồi vào bàn đàm phán. Ông nói, việc giữ vững lãnh thổ là một phần không thể thiếu trong kế hoạch chiến thắng. Chúng tôi cần nó ngay bây giờ, ông Zelensky nói, nhưng nhấn mạnh thêm rằng nhìn chung Kiev không cần đất của Nga và không muốn đưa lối sống Ukraine của chúng tôi đến đó. Đồng thời, nhà lãnh đạo Ukraine nói rằng ông không thể thảo luận về việc liệu AFU có lên kế hoạch cố gắng giành thêm lãnh thổ Nga hay không. Ông thẳng thắn, tôi sẽ không nói, xin lỗi, tôi không thể nói về nó. Nó giống như sự khởi đầu chiến dịch Kursk của chúng tôi. Với tất cả sự tôn trọng, tôi không thể nói về nó. Tôi nghĩ đó là sự thành công rất gần với một điều bất ngờ. Tổng thống Zelensky cũng tuyên bố rằng, ngay cả chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden cũng không biết về chiến dịch Kursk và nó được giữ bí mật nghiêm ngặt trong chính Ukraine.